Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để móc một cái hình vuông như thế này nhé. Các bạn có thể sử dụng để làm váy, áo, lon ly hoặc là bất kỳ một cái sản phẩm mà các bạn thích cái họa tiết này. Nguyên liệu mình sử dụng cho hướng dẫn này đó là sợi cotton Việt Nam 1mm, mình phối 4 màu như các bạn quan sát đấy ạ. Kim móc mình sử dụng là kim 2.0mm nhé. Mình cần dùng đến kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo mũi bính giúp mình. Mũi này các bạn không tính, mình siết chặt lại. Sau đó là móc 5 mũi bính ạ. Rồi một trượt để tạo thành một cái vòng tròn ạ. Sau đó mình đi một bính này. Các bạn sẽ móc giúp mình là 15 mũi đơn vào cái vòng tròn này nhé. Một, 2, 3, 4, 5. Cứ tương tự như vậy các bạn sẽ dồn mũi và mình móc 15 mũi nhé. Sau khi được 15 mũi như thế này, các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên. Đây là cái mũi bính đầu này, mũi đơn đầu tiên nhé. Một trượt là xong hàng thứ nhất ạ. Sang hàng thứ hai thì mình sẽ đi lên 2 mũi bính, mình coi là một mũi kép. Các bạn sẽ móc 15 mũi kép vào 15 mũi đơn này giúp mình. Đầu tiên sẽ là cái mũi đầu tiên luôn, mà mũi mà mình móc mũi trượt đấy ạ. Một kép. Cứ thế mỗi một mũi đơn thì các bạn sẽ móc một mũi kép. Mình sẽ có tổng là 15 mũi kép. Tính cả hai cái mũi bính bắt đầu thì coi như là 16 mũi kép. Cứ như vậy các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi bính thứ hai khi mình bắt đầu ạ. Và mình sẽ dừng cái chỉ màu thứ nhất ở đây ạ. Tại cái vị trí mà mình móc mũi trượt ấy, thì các bạn sẽ đưa chỉ ra đằng sau ở tại đó rồi giấu đi nhé. Sang hàng thứ ba mình sẽ chuyển sang chỉ màu này. Thì các bạn sẽ lấy vào một cái chân móc nhé. Mình cách cái vị trí nối hàng ra một chút. Các bạn sẽ lấy mũi lên rồi đi một mũi bính của mình. Tại cái chân mũi kép mà các bạn vừa tạo mũi này, các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn ạ. 1, 2. Sau đó một mũi bính. Sang chân mũi kép bên cạnh các bạn cũng sẽ móc 2 mũi đơn. Một bính. Cứ như vậy nhá, các bạn sẽ cứ móc 2 mũi đơn vào một mũi kép, sau đó thì một bính. Mũi tiếp theo đây cũng 2 mũi đơn. Một bính. Tại cái chân mũi bính mà các bạn móc mũi trượt ấy, thì mình sẽ móc là 2 mũi đơn, một bính vào đó nhé. Đấy. 2 mũi đơn vào đây. 1, 2, một bính. Sau đó các bạn sẽ móc tiếp sang cái mũi kép bên cạnh này như bình thường. 2 mũi đơn. Sau đó một bính. Và lặp lại tương tự như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng sau một mũi bính này, các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên này nhé. Nó hơi bị chặt mũi nên sẽ hơi khó nhìn, nên mình sẽ kéo ra cho các bạn nhìn. Cái mũi đơn đầu tiên mình sẽ móc mũi trượt vào đó. Mình sẽ dừng cái chỉ màu này. Các bạn sẽ giấu nó đi nhá.
Tiếp đến thì mình sẽ sử dụng chỉ trắng. Các bạn sẽ vào một cái khoảng trống một mũi bính, khoảng trống nào cũng được. Mình sẽ lấy mũi từ đó. Móc một bính và một đơn tại vị trí này. Sau đó các bạn sẽ móc là 2 mũi bính, rồi một đơn vào cái khoảng trống một bính tiếp theo. Đây ạ. Khoảng trống một bính tiếp này. 2 mũi bính, khoảng trống một mũi bính tiếp, 2 bính. Và các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên, nhưng mà các bạn sẽ không cắt chỉ nhá. Sang hàng thứ 5, tại mỗi cái mũi đơn này các bạn sẽ móc giúp mình là một mũi kép đơn chập 3 chung chân cách nhau bằng 3 mũi bính. Thì riêng vị trí đầu tiên các bạn sẽ móc 2 mũi bính, sau đó móc một mũi chập 2 chung chân vào mũi đơn này để mình coi như là một mũi chập 3. Mình dừng ở đây nhé. Đây ạ. Sau đó chập vào làm 1, rồi móc 3 bính. Sang mũi đơn tiếp theo các bạn sẽ móc là mũi kép đơn chập 3, 1 này, 2 này, 3 này, chập vào là 1, sau đó lại 3 bính. Các bạn cứ như vậy mình lặp lại đến hết hàng. Đến hết hàng nối một trượt vào cái mũi chập đầu tiên này. Sang hàng thứ 6, các bạn sẽ đi lên một mũi bính, một đơn vào mũi chập, 7 bính, một đơn vào mũi chập 3 tiếp theo, 7 bính, một đơn. Các bạn lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Riêng đến cuối hàng thì thay vì cái khoảng trống 7 mũi bính, các bạn sẽ móc là 3 mũi bính, sau đó là một mũi kép đôi vào mũi đơn đầu tiên. Là xong hàng này. Xong hàng này các bạn sẽ sử dụng đánh dấu. Mình sẽ chốt tạm cái hàng này ở đây và chuyển sang hàng tiếp theo bằng chỉ màu vàng này, đậm này ạ. Ngay tại cái khoảng trống 3 bính ở bên phía dưới này thì các bạn sẽ gập lại. Các bạn sẽ lấy mũi màu vàng vào cái hàng trước đó nhé, vào hàng 5, khoảng trống 3 bính của hàng 5. Mình móc 2 mũi bính, sau đó thêm một mũi kép chập 2 chung chân để coi như là một mũi chập 3 chung chân nhé. Rồi các bạn móc 5 bính. 5 bính. Các bạn lại sang khoảng cái hàng thứ 7 này các bạn sẽ móc vào hàng 5 nhé. Mình tạm bỏ qua hàng 6 nhé. Các bạn sẽ cứ gập hàng 6 xuống và mình sẽ móc vào hàng 5. Đây là khoảng trống 3 bính ở hàng 5. Mình sẽ móc một mũi chập 3 chung chân. Sau đó lại 5 bính. Tương tự lặp lại như vậy. Một mũi kép đơn chập 3 chung chân vào khoảng trống 3 bính tiếp theo của hàng thứ 5. Rồi 5 bính. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Và đến khi hết hàng thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi chập 2 đầu tiên này,
Sau đó thì cắt chỉ và giấu chỉ thừa của màu vàng đi nhá. Mình kết thúc màu vàng ở đây ạ. Sau khi mà móc xong hàng 7, mình sẽ có cái họa tiết như thế này, nó nằm ở phía đằng sau. Thì mình sẽ lại lấy sợi trắng này mình móc tiếp. Hàng này thì các bạn sẽ móc vào cái khoảng trống 7 bính, nhưng mà các bạn sẽ móc đồng thời vào khoảng trống 7 bính nhé, và đồng thời vào cái mũi ở đằng sau luôn, cái mũi chập ở đằng sau rồi này. Bạn sẽ móc một đơn, sau đó là 7 bính, 7 bính. Sang khoảng trống 7 bính tiếp theo, mình sẽ vòng qua khoảng trống 7 bính, đồng thời cả cái mũi chập 3 đằng sau lưng của nó. Móc mũi đơn, tiếp tục lại 7 bính. Sang khoảng trống 7 bính tiếp theo, móc đồng thời với mũi chập 3 ở phía sau. Bảy bính. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng mình sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này, và cũng là kết thúc cái sợi màu trắng luôn. Các bạn sẽ giấu chỉ sau đó. Tiếp đến là sang hàng 9, mình sẽ dùng với sợi màu xanh. Hàng 9 các bạn sẽ bắt đầu từ hàng 9 các bạn sẽ bắt đầu từ hàng 7. Các bạn sẽ móc vào khoảng trống 5 bính ở hàng 7. Hàng 7 tức là hàng màu vàng. Thì các bạn sẽ móc vào những cái khoảng trống 5 bính ở đằng sau như thế này. Mình cũng sẽ lấy sợi đen này, móc 2 mũi bính này. Các bạn sẽ móc một mũi chập 3 trung chân, thì ở vị trí bắt đầu mình sẽ là chập 2. Sau đó cũng 5 bính. Rồi sang khoảng trống 5 mũi bính bên cạnh này, các bạn cũng sẽ móc chập 3, rồi 5 mũi bính. Cứ tương tự như vậy, các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng và nối một trượt vào mũi chập 2 đầu tiên để kết thúc hàng này. Hàng thứ 10 mình sẽ móc một hàng bo mũi đơn vòng quanh. Các bạn sẽ móc một bính và mình sẽ vòng qua cái khoảng trống bính này để móc vào cái mũi chập đầu tiên này một mũi đơn. Sau đó mình móc vào cái khoảng trống màu xanh này 5 mũi đơn. 2 3 4 5. Tiếp theo đến cái mũi chập 3 thì mình sẽ vòng qua cái khoảng trống bính màu trắng, đồng thời móc cùng với cái mũi chập 3 đằng sau. Sau đó lại 5 mũi đơn vào khoảng trống 5 bính màu xanh. Tương tự vòng qua 5 mũi đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Đến hết hàng mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Hàng thứ 10, hàng cuối cùng. Hàng cuối cùng này mình sẽ tạo để khiến nó trở thành hình vuông nhé. Bây giờ nó đang là hình tròn ạ. Mình sẽ đi lên 2 mũi bính. Tại cái vùng mũi đơn đầu tiên này, các bạn sẽ móc thêm một mũi kép, 2 mũi bính, 2 mũi kép nữa. Tức là ở 4 góc của hình vuông mình sẽ có họa tiết là 2 kép, 2 bính, 2 kép và cùng một chân móc. Thì ở đây 2 bính này mình sẽ coi như một mũi, nên là mình sẽ móc làm một kép, 2 bính và 2 kép vẫn vào chân này. Mình bỏ qua một mũi đơn, các bạn móc 5 mũi nửa kép nữa vào 5 cái mũi đơn tiếp,
bỏ qua một nhá, móc nửa kép, 1 2 3 4 5. Sau đó sẽ là 11 mũi đơn và 11 mũi đơn. Mình làm nhanh một chút nhé. Nó vừa hết cái đến cái đoạn này. Sau đó sẽ là 5 mũi nửa kép tương ứng. Các bạn sẽ đối xứng sang thôi. Thì là 1 này, 2 3 4 5. Sau 5 bính thì nó sẽ là cái cụm này, cụm 2 kép, 2 bính và 2 kép tương tự. Thì các bạn cũng sẽ cách ra một mũi đơn, móc vào tiếp theo 2 kép, 2 bính và 2 kép. Sau đó thì các bạn sẽ lại cách ra một mũi đơn. Mình móc 5 mũi nửa kép, rồi 11 mũi đơn, 5 mũi nửa kép, xong rồi lại đến cái khoảng trống, đến cái vị trí góc như thế này. Và cứ như vậy thì các bạn sẽ tạo ra thành 4 cạnh hình vuông. Đến cuối hàng thì sau 5 mũi nửa kép cuối cùng ấy thì các bạn sẽ một trượt vào cái mũi kép đầu tiên là mình sẽ xong cái hình vuông này ạ. Đây là hình vuông mà sau khi mình đã hoàn thiện rồi nhá, thì các bạn sẽ ghim cố định để định hình cho cái hình vuông này. Và mình có thể xử lý block bằng bàn là hơi, hoặc là các bạn ghim trong thời gian dài để căng cái sản phẩm này ra cho nó gần để cái hình dạng mà các bạn cần nhất. Và đây là hình vuông đấy ạ. Mình sẽ được như thế này. Thì chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.